kính chúc quý vị một năm mới nhiều sức khỏe, nhiều hạnh phúc, nhiều may mắn và an khang thịnh vượng. Cô Đài xin chúc tất cả mọi người một năm mới hạnh phúc bên những người thân yêu nhất của mình. Bởi vì Tết Việt Nam là Tết đoàn viên mà.